Em đang đứng cạnh đây với vị khách hàng năm nay bao nhiêu tuổi mọi người biết không ạ? 67 tuổi mọi người nhá. Lý do tại sao với độ tuổi này và mọi người vẫn muốn đi làm đẹp, tại vì mọi người muốn lấy lại một phần thanh xuân của mình và cũng như là muốn mình trẻ trung hơn. Và khách hàng làm ở đây là rất là nhiều dịch vụ. Đầu tiên đó là dịch vụ nâng cung. Vì da chảy xệ khá là nhiều nên khách hàng sẽ kết hợp nâng cung để treo cái phần da chảy xệ để lộ cái lớp mí thật của mình ra. Thứ hai là dịch vụ mí dưới, tỷ lệ da trùng rất là nhiều, tỷ lệ thiếu mỡ nên bác sĩ đã lựa chọn phương pháp cấy ghép mỡ và xử lý da trùng cho khách hàng. Rất là đẹp, tại vì hôm nay mới chỉ có 7 ngày nên cái sự hoàn thiện với vết thương nó chưa hoàn chỉnh đâu mọi người. Và đặc biệt rằng là khách hàng còn đăng ký căng da mặt full face nha mọi người nha. Mặc dù là bây giờ mọi người thấy đường sẹo nó sẽ rõ, nhìn ngay vào trung tâm, nhưng chỉ khoảng tầm 2 đến 3 tháng hầu như vết sẹo này nó sẽ rất là mờ. Chỉ cần là chăm sóc tốt vết thương cho nha mọi người.